cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Người đàn bà không mặt sau bụi chuối. Vào năm 2012, tại một khu vực hoang vu ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, người dân phát hiện một bao tải bốc mùi hôi thối nồng nặc. Khi đào bới ở vườn chuối gần bờ kênh, họ kinh hoàng khi thấy bên trong là xác một người phụ nữ đang phân hủy, khuôn mặt bị biến dạng đến mức không nhận ra được. Cảnh tượng đó ám ảnh cả khu vực. Sau sự kiện này, vườn chuối trở nên đáng sợ hơn bao giờ hết. Ban đêm, những người sống gần đó thường nghe thấy tiếng khóc than kéo dài, hòa lẫn với tiếng gió rít qua các tàu lá chuối. Có người kể rằng, mỗi khi đi qua khu vực này, họ cảm giác có đôi mắt vô hình đang dõi theo mình. Thúy, một cô gái trẻ sống ở gần đó, không tin vào chuyện ma quỷ. Một hôm, sau buổi tụ họp bạn bè, cô quyết định đi tắt qua con đường bờ kênh để về nhà. Khi ngang qua vườn chuối, cô thấy một bóng người phụ nữ đứng lặng lẽ sau bụi chuối lớn. Linh cảm bất an, Thúy định quay đi thì bóng người đó chậm rãi bước ra. Đôi bàn chân bùn đất, mái tóc dài rũ rượi che gần hết khuôn mặt. Thúy run rẩy gọi, "Cô, cần giúp gì không?" Không có tiếng trả lời. Người phụ nữ từ từ ngẩng đầu lên. Thúy hét lên kinh hoàng khi thấy khuôn mặt của người đó trống trơn, không mắt, không mũi, không miệng. Cô gái bỏ chạy, tiếng bước chân nặng nề như đuổi theo sát sau lưng. Khi về đến nhà, Thúy đóng chặt cửa, nhưng suốt đêm tiếng gõ cửa nhẹ nhàng cứ vang lên. Sáng hôm sau, cô thấy dấu chân bùn kéo dài từ ngoài cửa vào tận giường mình. Quá hoảng sợ, Thúy kể lại chuyện cho bà ngoại, người am hiểu tâm linh. Bà ngoại bảo rằng linh hồn người phụ nữ kia chưa thể siêu thoát, vì oan khuất không ai minh oan. Người ta đồn rằng đó là nạn nhân của một vụ án mạng, bị thủ phạm chôn vùi vội vàng để che giấu tội ác. Bà khuyên Thúy và gia đình tổ chức một buổi cúng giải oan tại vườn chuối. Sau buổi lễ, các hiện tượng kỳ quái dần biến mất. Nhưng mỗi lần đi qua bụi chuối đó, Thúy vẫn cảm giác lạnh sống lưng, như thể có ai đó đang đứng từ xa, dõi theo từng bước chân mình. Sau buổi cúng giải oan, Thúy và gia đình cứ ngỡ mọi chuyện đã kết thúc. Nhưng chỉ vài ngày sau, những hiện tượng kỳ quái lại bắt đầu. Hàng xóm xung quanh vườn chuối liên tục phản ánh rằng ban đêm họ vẫn nghe thấy tiếng cười khúc khích ghê rợn từ phía bờ kênh. Đôi lúc, người đi đường còn thấy bóng dáng một người phụ nữ lướt qua rất nhanh, đứng dưới gốc chuối, nhưng khi lại gần thì không còn ai. Thúy cố gắng tự trấn an bản thân rằng đó chỉ là sự trùng hợp. Tuy nhiên, một đêm nọ khi đang ngủ, cô giật mình tỉnh dậy vì cảm giác lành lạnh sau gáy. Mở mắt ra, Thúy thấy tấm rèm cửa lay động dù không có gió. Từ phía góc phòng, một bóng đen lặng lẽ đứng nhìn cô chằm chằm. Cô lấy hết can đảm, Thúy bật đèn nhưng chẳng thấy gì ngoài một vệt bùn kéo dài từ cửa sổ vào đến giường. Cô hoảng loạn kể chuyện này với bà ngoại. Lần này, bà không giấu sự lo lắng. Linh hồn người phụ nữ đó vẫn còn oán hận, bà nói, chắc chắn còn điều gì đó chưa được làm sáng tỏ. Dù rất sợ, Thúy quyết định cùng một người bạn thân ra vườn chuối vào ban ngày để kiểm tra. Khi đứng trước nơi từng phát hiện xác chết, cô bất giác rùng mình. Đột nhiên, một cơn gió lạnh buốt thổi qua khiến bụi chuối rung lên bần bật. Bạn của Thúy hét lên khi thấy dưới lớp đất ẩm lộ ra một chiếc lược cũ vấy đầy đất bùn. Sau khi mang chiếc lược về nhà, bà ngoại khẳng định đây có thể là di vật quan trọng của người đã khuất. Ngay tối hôm đó, cả gia đình Thúy thắp hương, cầu xin linh hồn người phụ nữ hãy siêu thoát. Trong khi khấn vái, Thúy bỗng nghe thấy tiếng thở dài yếu ớt văng vẳng trong không gian. Rồi mọi thứ lại trở về im lặng. Từ hôm đó, các hiện tượng kỳ lạ dần biến mất. Nhưng trong lòng Thúy vẫn không nguôi thắc mắc. Liệu oan hồn ấy đã thực sự được giải thoát? Hay vẫn lẩn khuất đâu đó, chờ đợi một sự thật được phơi bày? Vài tháng trôi qua, cuộc sống của Thúy dần trở lại bình yên. Tuy nhiên, những đêm tối, cô vẫn cảm nhận được sự lạnh lẽo mỗi khi đi qua khu vực vườn chuối. Một buổi tối, khi Thúy đang đi bộ về nhà sau buổi học khuya, cô bất ngờ cảm thấy có ai đó theo dõi mình. Lúc ngoái lại, cô giật mình khi thấy một hình bóng mờ nhạt đứng ngay giữa đường, gần bờ kênh. Đó là một người phụ nữ, mặc bộ quần áo cũ kỹ, nhưng gương mặt lại bị che khuất bởi mái tóc dài rối bù. Tim Thúy đập mạnh, cô không dám tiến lại gần mà chỉ đứng lặng lẽ nhìn. Hình bóng đó không di chuyển, chỉ đứng yên, nhìn về phía Thúy. Cô cảm thấy như có một sức mạnh vô hình hút cô lại gần, nhưng một cảm giác không thể tả khiến Thúy quay người bỏ chạy. Kể từ đêm đó, Thúy liên tục có những giấc mơ kỳ lạ.
Cô thấy mình đứng trong vườn chuối, nhìn thấy người phụ nữ không mặt đang chắp tay cầu nguyện. Cứ mỗi lần Thúy cố gắng tiến lại gần để hỏi, bóng hình ấy lại biến mất vào trong những bụi chuối rậm rạp. Một hôm, khi thức dậy, Thúy nhận thấy dưới gối mình có một chiếc lược cũ, giống hệt chiếc lược mà cô đã tìm thấy trong vườn chuối hồi trước. Trong lúc hoang mang, Thúy quyết định tìm gặp bà ngoại một lần nữa. Bà bảo rằng chiếc lược là vật duy nhất giữ lại linh hồn người phụ nữ. Nó chứa đựng những ký ức và cảm xúc không thể buông bỏ. Bà khuyên Thúy phải đến vườn chuối làm lễ một lần nữa để cầu xin linh hồn ấy siêu thoát. Ngay đêm hôm đó, Thúy cùng bà ngoại đến vườn chuối, thắp hương và thành tâm cầu khấn. Khi lời khấn vừa dứt, một cơn gió mạnh bất ngờ thổi qua, khiến các lá chuối rì rào như những tiếng thì thầm. Bóng hình người phụ nữ xuất hiện trước mắt Thúy, lần này không còn gương mặt che khuất nữa. Người phụ nữ mỉm cười, rồi biến mất vào không gian mờ ảo. Từ hôm đó, không còn hiện tượng kỳ lạ nào xảy ra nữa. Thời gian trôi qua, mọi thứ dường như đã trở lại bình thường, nhưng trong lòng Thúy vẫn còn cảm giác bất an. Cô luôn có cảm giác ai đó đang dõi theo mình từ xa. Những cơn gió đêm thổi qua khu vườn chuối, giờ đây nghe như tiếng thở dài ai oán. Một đêm nọ, khi Thúy thức dậy đi uống nước, cô bất chợt nhìn ra sân và thấy rõ ràng một bóng người đứng lặng lẽ trước bụi chuối sau nhà. Bóng dáng ấy mờ ảo, chỉ lộ ra đôi bàn tay gầy guộc và tà áo dài trắng bay phất phơ trong gió. Cô cứng đờ người, tim đập thình thịch, không thể rời mắt. Bất chợt, bóng người đó quay lưng đi, bước từng bước nặng nề vào vườn chuối rồi biến mất. Sáng hôm sau, Thúy quyết định ra khu vườn để kiểm tra. Cô bàng hoàng khi phát hiện dưới lớp đất ẩm có một mảnh vải trắng cũ kỹ bị vùi lấp. Khi cầm lên, cô ngửi thấy một mùi hương kỳ lạ, giống như mùi hoa lài, nhưng lại phảng phất chút mùi tử khí. Từ lúc đó, những hiện tượng kỳ lạ lại tiếp tục xuất hiện. Gia đình Thúy liên tục nghe thấy tiếng bước chân trên hành lang mỗi đêm. Có lần, mẹ cô còn nhìn thấy hình bóng người phụ nữ mờ ảo thấp thoáng ngoài cửa sổ, mái tóc dài phủ kín mặt. Mỗi khi họ đến gần, bóng dáng ấy lại tan biến trong làn sương đêm. Không thể chịu đựng thêm, Thúy tìm đến một thầy cúng có tiếng trong vùng. Sau khi nghe câu chuyện, thầy nghiêm giọng nói: "Oan hồn này vẫn chưa thể siêu thoát vì còn một nỗi oan chưa được giải. Phải tìm ra sự thật, nếu không, nó sẽ không bao giờ rời đi." Nghe vậy, Thúy quyết định tìm hiểu về vụ án năm xưa. Cô gặp gỡ những người lớn tuổi trong làng, và từ những mẩu chuyện rời rạc, Thúy dần nhận ra rằng người phụ nữ đó có thể đã bị hại bởi người thân trong gia đình vì tranh chấp tài sản. Cô gái xấu số bị sát hại và chôn vùi vội vàng dưới bụi chuối, để rồi linh hồn vẫn mãi quanh quẩn nơi đây. Đêm hôm đó, Thúy cảm nhận rõ ràng hơn bao giờ hết, người đàn bà không mặt vẫn đứng đó, sau bụi chuối, chờ đợi một ai đó trả lại công bằng cho mình. Sau khi biết được câu chuyện đau lòng về người phụ nữ bị sát hại, Thúy không còn dám đi ngang qua vườn chuối vào ban đêm nữa. Tuy nhiên, những hiện tượng kỳ bí vẫn không dừng lại. Càng về khuya, tiếng thì thầm như ai đó trò chuyện vọng ra từ phía bụi chuối ngày một rõ ràng. Đôi khi, Thúy còn nghe thấy tiếng khóc nỉ non xen lẫn với tiếng lá chuối xào xạc trong gió. Một đêm, khi đang ngủ, Thúy bỗng giật mình bởi tiếng gõ cửa cộc cộc chậm rãi. Cô rón rén bước ra, tay run rẩy mở cửa, nhưng ngoài sân chỉ có một làn sương mờ dày đặc. Lúc định quay vào nhà, cô bỗng rùng mình khi nhìn thấy trên nền đất có những dấu chân ướt, in hẳn từ ngoài cổng vào tận trong sân. Những dấu chân nhỏ nhắn đi thành một đường thẳng, rồi biến mất ngay trước bậc cửa. Sáng hôm sau, Thúy đem chuyện kể với mẹ, nhưng bà chỉ bảo cô nên thắp nhang cầu an. Đêm đó, khi cả nhà đang ngủ, một tiếng động lớn vang lên từ gian bếp. Khi bật đèn kiểm tra, họ kinh hãi khi thấy chiếc lược cũ, thứ mà trước đây Thúy đã mang đi cúng, lại xuất hiện trên bàn, dù đã bị đem đi đốt từ lâu. Chiếc lược nằm giữa bàn, còn vương lại vài sợi tóc dài, ướt đẫm nước. Lo sợ không thể giải quyết được, Thúy cùng mẹ tìm đến một thầy Pháp cao tay trong vùng. Thầy lắng nghe rồi khẳng định rằng linh hồn người phụ nữ ấy vẫn chưa được an nghỉ vì chưa tìm thấy hài cốt đầy đủ. Cô ấy đang cố gắng dẫn dắt con tìm ra sự thật. Thầy nói, con phải quay lại vườn chuối, tìm kỹ hơn. Dưới sự hướng dẫn của thầy, Thúy trở lại khu vườn cùng vài người thân. Cô dùng cuốc đào sâu xuống nơi từng phát hiện xác chết trước đây. Đúng như lời thầy nói, họ tìm thấy thêm một mảnh xương nhỏ cùng một chiếc nhẫn bạc có khắc tên bên trong. Kể từ khi mảnh xương được đưa đi chôn cất cẩn thận, những hiện tượng lạ dần biến mất. Thế nhưng, mỗi khi đi ngang qua bụi chuối,
Thúy vẫn cảm thấy một nỗi buồn man mác, như thể có ai đó đang dõi theo, nhưng không còn oán hận nữa. Từ sau khi tìm thấy mảnh xương và chiếc nhẫn bạc, Thúy cứ ngỡ mọi chuyện đã khép lại. Gia đình cô tổ chức một buổi lễ cầu siêu trang trọng, mời sư thầy đến tụng kinh, mong linh hồn người phụ nữ xấu số có thể an nghỉ. Tuy nhiên, vào đêm hôm đó, Thúy lại mơ thấy mình đứng giữa vườn chuối, trước mặt là người đàn bà không mặt. Lần này, bà ta không còn đáng sợ như trước, mà chỉ đứng lặng lẽ, mái tóc bay nhẹ trong gió, đôi tay run rẩy như muốn nói điều gì đó. Thúy hoảng hốt tỉnh dậy, mồ hôi túa ra lạnh ngắt. Cô hiểu rằng vẫn còn điều gì đó chưa được giải quyết. Ngày hôm sau, Thúy quyết định đến công an địa phương, mang theo chiếc nhẫn bạc để hỏi thăm. Qua một số kiểm tra, họ xác định chiếc nhẫn thuộc về một người phụ nữ mất tích nhiều năm trước, bị gia đình ruồng bỏ vì tranh chấp đất đai. Khi mọi chuyện dần sáng tỏ, các cơ quan chức năng đã vào cuộc điều tra lại vụ án. Một người đàn ông trong làng, kẻ bị tình nghi năm xưa, đã thú nhận tội ác. Hắn chính là người đã sát hại nạn nhân và giấu xác trong vườn chuối. Tin tức lan truyền khắp vùng, ai nấy đều bàng hoàng. Từ ngày hung thủ bị bắt, vườn chuối trở nên yên tĩnh lạ thường. Không còn những tiếng khóc trong gió, không còn bóng dáng người phụ nữ lẩn khuất. Một buổi sáng sớm, khi đi ngang qua đó, Thúy bất giác nhìn lại và cảm thấy không khí nơi đây nhẹ nhàng hơn. Cô mỉm cười, khẽ lẩm bẩm, cô ấy đã được siêu thoát rồi. Kể từ đó, vườn chuối không còn là nơi ám ảnh với người dân nữa, mà trở thành một câu chuyện nhắc nhở về tội ác và công lý.